Với thiết kế lắp đặt và inox rất là dễ dàng vệ sinh các bác nhé. Ví dụ như đây, cái này có thể bạn chờ đây, shopping được tay, đấy, lắp ra vệ sinh rất đơn giản này. Dưới đây, đấy, dưới đây này, đây, dưới đây cũng có khay hứng đồ rích, đấy, hứng mỡ thừa, dầu thừa, đấy. Cấu tạo của nó bên trong này, các bác nhìn này, rất là an toàn, đấy, rất là an toàn. Đây, phần trên là có lớp màng nó bảo vệ đồ rích rơi xuống rồi, thì ở đây nó cũng có khe để chảy đồ mỡ xuống theo cái khung này này. Đấy. Đấy, chảy xuống khung và rơi xuống cái khay này. Đấy, bao gồm cả khay, tập khay cho các bác. Ok.